Trời ơi, hôm nay tình hình có thể nói là rất nguy hiểm. Vợ bé còn cầm theo một con dao. May mà John đã kịp thời ngăn lại. Xin chào mọi người. Chào mừng quay lại với phần thuyết minh của mình. Hãy cùng theo dõi diễn biến tiếp theo. Nhiếp ảnh gia rất chu đáo, mang đến cho gia đình John một ít cá tươi. Hành động này tràn đầy thiện ý, lẽ ra đã khiến buổi sáng thêm ấm áp. Nhưng vợ bé đứng bên cạnh nhìn thấy, lòng ghen lập tức bùng lên, cảm xúc mất kiểm soát. Cô lao tới cố ý gây chuyện với nhiếp ảnh gia. Nghe thấy tiếng ồn bên ngoài, John lập tức từ trong nhà chạy ra ngoài. Anh thấy vợ bé đang lớn tiếng với nhiếp ảnh gia. Sắc mặt John lập tức trầm xuống. Anh bước nhanh tới trước mặt vợ bé, nghiêm khắc nhắc nhở cô lần nữa. Dù vợ bé đã nhiều lần bị nhắc nhở, nhưng dường như cô không để tâm. Tính khí bướng bỉnh khó kiềm chế, khiến người khác rất đau đầu. John lớn tiếng quát vợ bé quay về lều. Đừng ở đây gây rối nữa. Nhưng vợ bé không định dừng lại. Dù đang mang thai, bụng đã lộ rõ, cô vẫn bướng bỉnh đứng đó, không chịu lui. John đứng ở cửa tiếp tục tranh cãi, cố gắng để vợ bé bình tĩnh và về lều. Nhưng cô hoàn toàn không nghe, cảm xúc vẫn rất kích động. Vợ cả mang cá tươi vào bếp, chuẩn bị sơ chế để nấu bữa ăn cho gia đình. Ngay lúc vợ cả sơ ý, vợ bé bất ngờ lao vào bếp. Mục tiêu rất rõ ràng, cô không muốn gia đình John ăn số cá đó. Cảm thấy như vậy là không công bằng. Hành động của vợ bé khá mất kiểm soát. Cô thậm chí cầm lấy một con dao. Cô ta muốn giành lấy số cá. Bầu không khí trong bếp trở nên căng thẳng. Vợ cả hoảng sợ nhìn, cô không biết phải làm sao. May mắn là John cũng lao vào và thấy vợ bé cầm dao. Sắc mặt anh lập tức lạnh hẳn. Nhận ra mức độ nguy hiểm, anh tiến lên đẩy vợ bé ra khỏi bếp và nghiêm khắc cảnh cáo vợ bé không được gây chuyện. Do vợ bé vừa cầm dao gây sợ hãi cho vợ cả. Hành vi này rất nguy hiểm. John hoàn toàn nổi giận. Anh kéo vợ bé ra ngoài, không chút do dự. Vừa đi vừa tức giận, dẫn cô về phía lều. Trên đường liên tục quát mắng, yêu cầu cô lập tức bình tĩnh, không được gây thêm rắc rối. Một lúc sau, vợ bé lại đến gần nhà. Lần này không còn ồn ào, chỉ đứng yên một bên nhìn vợ cả đang nướng cá. Ánh mắt cho thấy cô cũng thèm. Dù sao cô cũng như vợ cả, đều đang mang thai, cơ thể cần dinh dưỡng. Ăn cá vốn rất bình thường, nhưng hành vi của vợ bé luôn gây phiền phức. Cô dường như rất thích gây chuyện, khiến mọi người không yên. Tính cách vừa đáng thương, vừa đáng trách, khiến John và mọi người vừa bất lực vừa bực bội. Chẳng bao lâu cá do nhiếp ảnh gia mang tới đã được vợ cả nướng chín, thơm lừng hấp dẫn. John ngồi ăn cùng vợ cả. Họ cùng nhau thưởng thức bữa ăn. Mùi cá nướng lan tỏa khắp phòng, khiến ai cũng thèm. John không phải người vô tình. Anh cũng cho vợ bé chút cá, nhưng không cho cô ăn tại nhà, yêu cầu cô về lều rồi mới ăn. Sau khi John và vợ cả ăn xong, anh mang dầu cá và số bánh còn lại đến trước mặt vợ bé, nghiêm túc yêu cầu cô về lều và không được ăn trong nhà, chỉ được ăn một mình trong lều. Việc John làm vậy là muốn cô hiểu hành vi của mình không đúng và biết điều hơn. Cô không được gây rắc rối, nên bình tĩnh lại, đừng tiếp tục làm loạn nữa. Cô ấy lấy đâu ra cảm giác an toàn được chứ? Lại là một buổi sáng ồn ào. Vợ bé đến nhà đưa ra một yêu cầu, muốn John đưa cô đi bệnh viện kiểm tra. Cô cảm thấy bụng ngày càng lớn. Lần khám trước đã khá lâu. Cô lo lắng cho con, muốn lên thành phố khám lại, đảm bảo mọi thứ ổn, không có vấn đề. Vợ bé không nói nhiều, lập tức bế con vội vàng đến nhà John. Cô mong John đi cùng lên thành phố, vì bụng đã rất lớn. Cô mang thai đã được 7 tháng, lo cho sức khỏe của con, muốn sớm được kiểm tra. Nhưng John tỏ ra không mặn mà. Anh cho rằng hôm nay không cần đi, không hứng thú với yêu cầu này. Trước sự thúc giục của vợ bé, John khó chịu nói rằng chìa khóa xe ở chỗ nhiếp ảnh gia, dường như muốn né tránh việc đi cùng lên thành phố.
Nhưng vợ bé không bỏ cuộc. Cô tức giận quát nhiếp ảnh gia: "Mau đưa chìa khóa xe đây. Tôi đang mang thai 7 tháng rồi, nhưng John vẫn chưa đi kiểm tra. Tôi lo con sẽ gặp vấn đề. Tôi nhất định phải vào thành phố kiểm tra." Trong giọng nói đầy sự lo lắng và gấp gáp. Nhưng John đứng bên cạnh, anh lại cảm thấy phiền với yêu cầu của vợ bé. Anh cho rằng cô lại đang vô cớ gây chuyện. Anh lạnh lùng nói: "Hôm nay sẽ không đưa cô đi viện. Nếu thật sự cần thiết, anh đã đưa vợ cả đi kiểm tra từ sớm rồi. Cô lúc nào cũng vậy, cứ như cả thế giới phải xoay quanh cô." Giọng anh lộ rõ sự khó chịu, rõ ràng không hài lòng với sự thúc ép của vợ bé. John nói tiếp: "Tôi mong cô bình tĩnh lại, đừng lúc nào cũng bốc đồng. Tôi sẽ sắp xếp cho cô, nhưng không phải để cô chỉ đạo tôi." Lời nói thể hiện thái độ rất cứng rắn, như đang khẳng định rằng anh sẽ không bị vợ bé chi phối. Còn vợ bé thì đứng im ôm con, với vẻ mặt lo lắng và bất lực. Không thuyết phục được John, vợ bé đành quay về lều. Nhiếp ảnh gia thấy vậy cũng theo sau. Anh tiếp tục ghi hình phản ứng của cô, nhưng vợ bé tỏ ra rất khó chịu, thậm chí có phần ngang ngược. Cô lớn tiếng với nhiếp ảnh gia: "Đừng quay tôi, anh suốt ngày quay tôi, mà không mua đồ ăn cho tôi, cũng không mua đồ sinh hoạt khác. Rốt cuộc anh có ý gì?" Giọng đầy oán trách. Cảm xúc của vợ bé dâng cao, như đã dồn nén từ lâu. Cô nói tiếp: "Anh quay tôi thì có ích gì? Quay xong có giải quyết được vấn đề của tôi?" Trong cơn giận lộ rõ cảm giác bị bỏ rơi, vì cô cho rằng sự hiện diện của nhiếp ảnh gia không mang lại giúp đỡ thực tế nào. Điều này cũng lý giải vì sao vợ bé rất ghét nhiếp ảnh gia, thậm chí thường muốn gây chuyện với anh. Trong mắt cô, ống kính chỉ là sự đòi hỏi một chiều, còn cô thì không nhận lại được gì. Trong khi nhiếp ảnh gia cũng thấy tủi thân vì những thứ anh mua, phần lớn cũng chia cho John. Anh cho rằng mình đã cố gắng giúp đỡ. Sự hiểu lầm và thiếu giao tiếp khiến quan hệ hai bên ngày càng căng thẳng. Trở lại trong nhà, vợ cả cũng nói với John về chuyện khám thai. Cô nhẹ giọng nói: "John, cả tôi và vợ bé đều lo lắng. Dù sao khám thai là rất quan trọng, là sự đảm bảo cho con và cho chúng ta." John nghe xong im lặng một lúc, rồi chậm rãi nói: "Anh biết việc này quan trọng, anh cũng không định bỏ qua chuyện đó. Anh sẽ chọn một ngày phù hợp, đưa vợ bé và vợ cả cùng vào thành phố kiểm tra." Sáng sớm hôm nay, vợ bé lại muốn theo John vào thành phố, lại bị John nghiêm khắc ngăn lại. Anh bảo cô về lều ở yên. Sáng nay, cha đến tìm John từ sớm, mong anh đi cùng vào thành phố mua vật liệu. Ông dự định cải thiện trang thiết bị và môi trường bếp trong nhà, để cuộc sống thoải mái hơn. John nghe xong liền đồng ý. Anh không do dự chút nào. Anh nói sẽ đi cùng cha mua sắm đồ cần thiết. Tuy nhiên, vợ bé nghe thấy kế hoạch này, lập tức nhận ra cơ hội hiếm có. Cô nhanh chóng cầm túi muốn theo. Anh bước đến trước vợ bé và vợ cả, giọng kiên quyết nói: "Phụ nữ và trẻ nhỏ ở nhà không cần theo đi lần này, vì là đi mua vật liệu. Cải tạo bếp không phải đi chơi, không cần tất cả cùng đi." Nhưng vợ bé hoàn toàn không để tâm lời anh, vẫn cố chấp đi theo phía sau, quyết tâm vào thành phố. John thấy vậy, anh liền dừng lại, quay người quát vợ bé quay về lều. Giọng nói và ánh mắt rất kiên quyết, có lẽ bị sự tức giận đó làm chùn lại. Vợ bé tạm thời dừng bước, không dám tiến gần xe nữa. Điều bất ngờ là, ngay lúc John khởi động xe, vợ bé lại cầm túi ngồi vào ghế phụ. Hành động này khiến John cực kỳ tức giận. Trước mặt cha, anh liền kéo vợ bé xuống xe và nghiêm khắc cảnh cáo: "Không được đi. Hôm nay chỉ có anh và cha vào thành phố, phụ nữ và trẻ con phải ở nhà." Nhưng vợ bé vẫn không ngừng cằn nhằn, thậm chí xúc phạm John. Để bày tỏ sự bất mãn, John hoàn toàn không để ý. Sáng nay, John và cha dự định vào thành phố mua vật liệu.
để cải thiện bếp trong nhà. Vợ bé biết chuyện kiên quyết đòi theo cùng. Dù tỏ ra rất gấp gáp, nhưng John từ chối thẳng thừng, nói phụ nữ và trẻ em nên ở nhà, không cần tham gia việc này. Vợ bé không cam tâm, nhưng cuối cùng vẫn bị John buộc quay về lều. Hôm nay, người quay phim sẽ phát lại thước phim buổi sáng, để mọi người thấy rõ vợ bé đã gây rối thế nào. Gần đây, người quay phim nhận được nhiều sự ủng hộ và câu hỏi từ người xem. Một trong những điều mọi người quan tâm là vì sao John từng chọn cưới vợ bé. Mọi người muốn biết lý do đằng sau quyết định đó, bởi vợ bé hiện tại khác xa trước kia, hành vi trở nên mất kiểm soát, khiến nhiều người khó hiểu. Vì vậy, để giải đáp thắc mắc, người quay phim làm thước phim này để mọi người hiểu rõ bối cảnh lúc đó và lý do John lựa chọn cưới vợ bé, cũng như sự thay đổi lớn của vợ bé. Khi đó, vợ cả gặp tai nạn bị tổn thương nặng, không thể đi lại bình thường, phải dùng xe lăn để sinh hoạt. Sự việc này gây chấn động lớn cho gia đình John. Trong giai đoạn khó khăn đó, cha của John đã đề xuất để John cưới vợ bé. Vợ bé lúc đó đã ly hôn với anh trai của John. Nguyên nhân ly hôn thì ai cũng biết, anh trai của John thiếu trách nhiệm, không lo cho gia đình, cũng không đi làm và không kiếm tiền. Sự vô trách nhiệm đó khiến vợ bé chọn rời đi. John từng gặp vợ bé. Trong ấn tượng của anh, cô không có điểm xấu rõ rệt, vừa chăm chỉ vừa biết chăm con. Điều này với John là ưu điểm lớn. Anh biết rõ việc ly hôn với anh trai không phải lỗi của vợ bé, mà do anh trai của mình. John cho rằng nếu cưới vợ bé, đó sẽ là khởi đầu mới cho anh. Anh hy vọng cách sắp xếp này mang lại ổn định và hy vọng. Trong thước phim có thể thấy vợ bé rất nhiệt tình và chăm chỉ. Cô tỏ ra lạc quan về việc cưới John. Cô tích cực làm việc nhà và hứa chăm sóc vợ cả. Điều này khiến John thấy được hy vọng và khả năng. Sự thể hiện tích cực này là một trong những lý do John chấp nhận vợ bé. Người quay phim muốn qua thước phim này giúp mọi người hiểu rõ toàn bộ câu chuyện và lý do về sự quyết định ban đầu của John khi cưới vợ bé. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn mọi người vào các phần sau. Xin cảm ơn.